Và sau đây sẽ là ca khúc chủ đề của bộ phim Mối Tình Đầu Của Tôi, Chờ Ngày Anh Nhận Ra Em. Vào làm gì? Chưa có theo được nhạc đâu. Tắt nhạc đi, chị hát không? Sau khi mà chị hát hết cái bài này em cứ lồng nhạc đúng vô. Thật khó để cứ nhìn theo anh như thế. Thật rất khó em vẫn giấu bản thân mình sau những nụ cười ngốc nghếch ấy. Rằng em vẫn biết càng gần anh hơn càng khiến con tim em nhớ anh vậy. Đêm cứ đêm từng giờ trôi qua, hình bóng của anh như đã in sâu trong tâm trí em. Câu nói em nhớ anh cứ ngập ngừng chẳng nên câu. Con tim ơi xin đừng như thế. Là vì em yêu anh đã rất lâu. Từ ngày qua mà có lẽ anh chẳng hay chẳng biết. Chỉ mình em vẫn cứ ôm nói nhớ anh một lần hơn. Chờ đợi ngày mai biết đâu anh nhận ra em. Lên nhạc. Trời ơi chậm quá.